Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 3D hay. Ở cuối tập trước, mặc dù Hàn Thiên Vũ và Vân Mộc cùng xuất hiện nhưng Vân Mộc đã nhanh chóng đoạt được bổ thiên thạch và thụ tâm từ tay Thiên Du. Ngay sau đó, một cuộc chiến đã xảy ra. Cứ tưởng Vân Mộc lao thẳng về phía Hàn Thiên Vũ nhưng ai ngờ hắn quay người, phóng tới chỗ mục tiêu đó là Tước Thải Y. Trong nháy mắt, anh ta tăng tốc độ, Tước Thải Y hoảng sợ. Đinh một cái, một thanh kiếm xuyên qua nhanh chóng bị ngăn cản. Nhưng Tước Thải Y còn chưa kịp thở phào nhẹ nhõm thì đã có một tiếng lách cách vang lên, bộ thánh phục trên người trong nháy mắt bị xé toạc. Hóa ra Vân Mộc chỉ muốn lấy lôi xà kiếm trong tay Tước Thải Y, hắn đã ra tay và sau đó mang đi đến đỉnh núi. Thấy vậy, Hàn Thiên Vũ cảm giác mình bị trêu đùa, tức giận nói, ngươi nghĩ mình có thể chạy thoát sao? Vân Mộc nghe xong, hai tay cầm phá hư kiếm và lôi xà kiếm thẳng hướng xông tới muốn tiêu diệt Hàn Thiên Vũ. Chỉ là Hàn Thiên Vũ dù sao cũng là vũ tiên cảnh tầng thứ 3, một lưu ly kim thân cường giả, thanh kiếm kia không cách nào có thể khống chế được hắn. Bỗng nhiên phá hư kiếm bay ra khỏi lòng bàn tay của Vân Mộc và lao về phía Hàn Thiên Vũ, hắn phải dừng lại với một tấm khiên trước mặt để chặn thanh kiếm. Ngay sau đó, toàn bộ đỉnh núi vang lên một âm thanh như muốn nổ tung. Quay ra đã thấy Vân Mộc biến mất, chỉ còn những mảnh vỡ vụn của thanh phá hư kiếm. Không những thế, trên mặt đất còn có thi thể của Tước Thải Y, Tinh Bắc, Phần Phiêu Tuyết cùng những người khác cảm thấy lạnh hết sống lưng. Nếu như vừa rồi thanh kiếm của Vân Mộc không nhằm vào Tước Thải Y mà là bọn họ thì hiện tại chính bọn họ cũng đang nằm đây. Sau đó, Hàn Thiên Vũ nhìn về phương xa, bay qua đám người, một tiếng vang lên nói nhất định sẽ tiêu diệt Vân Mộc. Lời vừa dứt, hai thân ảnh nhanh chóng biến mất khỏi tầm mắt của mọi người. Thấy tình thế này, một đệ tử của Thiên Kiếm Sơn nói, Cửu sư huynh, chúng ta nên làm gì bây giờ? Cửu sư huynh trầm tư đáp, Vân sư đệ, hắn dù sao cũng là đệ tử của Thiên Kiếm Sơn, không thể không cứu. Trước tiên phải mau chóng tìm được Chu sư đệ, liên hợp lực lượng, chúng ta không gì là không thể chiến đấu. Sau khi Vân Mộc rời đi không lâu, vạn hóa chi thụ dần thu nhỏ lại, một thời gian sau nó cũng liền biến mất trong đỉnh núi. Cùng lúc đó, Phần Phiêu Tuyết nhận ra Vân Mộc đã lấy được mọi thứ và không để lại thứ gì, hắn tức giận quát lên, đuổi theo, phải tìm bằng được Vân Mộc. Ở một nơi khác, Vân Mộc đang tức tốc chạy đi, cầm trong tay xả lôi kiếm, anh ấy cẩn thận quan sát kỹ xung quanh. Nhưng trong không gian này, bất luận hắn ở đâu, đều sẽ bị Hàn Thiên Vũ tìm được. Lúc này, hắn nghĩ, hiện tại, ta cần tìm một chỗ luyện hóa bổ thiên thạch cùng vạn biến chi thụ, thăng cấp đến vũ tiên cảnh, đến lúc đó, ta có thể không sợ Hàn Thiên Vũ. Nghĩ là làm, hắn lập tức lao về phía bên trong đỉnh núi mờ sương. Rất may tìm được vị trí đắc địa, Vân Mộc tin rằng Hàn Thiên Vũ sẽ không thể tìm thấy nơi này. Nhưng không ngờ, liên tiếp có những thanh âm vang lên bên ngoài, Hàn Thiên Vũ đã bay vọt tới, tiến vào bên trong khiến toàn bộ ngọn núi mang đầy sát khí. Không tốn quá nhiều thời gian, hắn đã tìm được Vân Mộc. Vừa thấy đối phương, một khối băng trên tay Hàn Thiên Vũ lập tức phóng đến trước mặt Vân Mộc. Ở phía đối diện, mặc dù lôi xà kiếm trong tay, nhưng Vân Mộc hẳn là khó có thể chống cự. Đến đây là hết tập 301 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.